Hi everyone, welcome back. Here's my voice. Ok, và hôm nay thầy sẽ làm phần Unit 1 Challenge Course. Ok, Unit 1 Ending Sounds. Thế thì nói qua một chút về cái việc mà chúng ta nói ending sound. Ending sounds thì thực ra trong tiếng Anh nó vô cùng quan trọng mọi người ạ. Đó là khi chúng ta nói từ ấy, bắt buộc chúng ta phải bật ending sound ra. Và thật bật càng to thì càng hay nhá. Và định nghĩa của ending sound thì nó chính là cái gì nhỉ? Cái ending consonants, cái phụ âm cuối của một từ. Ok, phụ âm cuối của một từ nha mọi người. Và ở trong Unit 1 này thì chúng ta sẽ đi tập trung vào một số ending sound mà được coi là khó đọc. Ok, first one we have, đúng không? Cái âm TH và cái âm TH mà chúng ta bật hơi ra này. Ok, first one we have, nói xấu nào, bad mouth, bad mouth, bad mouth. Ok, next one chúng ta có thợ rèn nào, blacksmith, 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 blacksmith. Next one khai quật, unearth, unearth, unearth. Ok, tiếp tục chúng ta có hơi thở nào, breath, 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 breath. Cái chết nào, death, death, death. Ok, hướng Bắc nào, north, north, north. Cái hướng Nam nào, south, south, south. Đó. Đức tin nào, faith, faith, faith. Đơn giản lắm, chúng ta chỉ cần nói cái âm faith, sau đó chúng ta faith, faith. Like that. Tiếp theo là đo vòng tròn nào và đo vòng bụng nào, girth, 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 girth. Ok, tiếp tục chúng ta có con đường mòn nào, path, path, path. Last one chúng ta có từ huyền thoại hoặc thần thoại, myth, myth, myth. Ok, đó chính là phần từ vựng của âm th. Ok, tiếp tục chúng ta sẽ sang vẫn là âm th nhưng mà hình thái là gì nhỉ? The. Ok, chúng ta có từ đầu tiên, thở, đây là động từ. Ok nào, breathe, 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 breathe. Ok, next one chúng ta có từ tắm bồn, tắm ngâm, bathe, bathe, bathe. Ok, tắm nắng nào, sunbathe, sunbathe, sunbathe. Mịn màng nào, smooth, smooth, smooth. Ok, bốt điện thoại nào, phone booth, phone booth, phone booth. Ok, dỗ dành, soothe, soothe, soothe. Và cực kỳ gọi là gì nhỉ? Ghét, cực kỳ ghét tởm ai đó, loathe, loathe, loathe. Ok. Okay, and here is the first is, what is she doing? She is bathing the baby. Do you love her? No, I loathe her. I'm so scared. Breathe in and breathe out slowly. Where are you? I'm in the phone booth. Where are you? I'm in the phone booth. Ok, tiếp tục về âm. Chúng ta có âm shh, đúng không? Shh. Âm này thì dễ, mọi người hầu hết đều đọc được đó. First one, childish, childish, tính nhõng nhẽo trẻ con. Thứ hai là món ăn nào, dish, dish. Tiếp tục chúng ta có lông mi nào, eyelash, eyelash, eyelash. Cái nốt mần đỏ trên người nào, rush, rush, rush. Gì nhỉ? Trật tự nào, hush, hush, hush. Ok, ngu ngốc nào, foolish, foolish, foolish. Tiếp tục chúng ta có sự ửng đỏ ở má nào, má ửng đỏ, blush, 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 blush. Và cuối cùng chúng ta có từ cái gì nhỉ? Khắc gì nhỉ? Hà khắc, đúng không?
harsh, harsh, harsh. Chúng ta phải cong lên một chút. Harsh. Đấy. How is she? She is so childish. How is he? He is so foolish. What's wrong with you? I have a rash. What is your favorite dish? My favorite dish is sausage. Ok, và chúng ta có âm cuối cùng. Âm cuối cùng là âm ch, ch, ch. Bật ra ch, ch, ch. Ok, ch, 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 ch. Ok, và chúng ta có từ đầu tiên đó là trao đổi. Exchange, exchange. Next one chúng ta có từ báo thù nào. Avenge, avenge. Đồ uống nào. Beverage, beverage, beverage. Tham gia cái gì đó. Engage, engage. Chia hoặc là tách ra nào. Cleavage, cleavage. Last one chúng ta có từ khổng lồ. Huge, huge, huge. Đó. Alright. Alright, và một số cái note, một số cái chú ý. Đối với ending sau là âm S thì chúng ta có hai cách đọc âm S. Một là S, hai là Z. Hai chữ Z ấy. Đối với âm S thì thông thường khi mà nó đứng sau những cái phụ âm như là T, P, F, K thì chúng ta sẽ đọc là S. For example, meets, develops, loves, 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 books, books, mouths, mouths, mouths. Và cuối cùng là những từ còn lại thì chúng ta đọc là gì thôi. For example, bird, birds, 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 lives, lives, rooms, rooms, windows, windows, please, please, etc. Rất nhiều. Ok. Đối với ending sound là ed ấy thì thông thường chúng ta học ở phổ thông thì hay đọc là ật. Cái từ gì cũng ật như cúc cần. Lớp vật, kiss thì thôi. Học, thế học. Đối với ending sound là ed chúng ta có 3 cách đọc. Cách đọc thứ nhất đó là it, chúng ta vẫn biết. Thì khi mà đọc là it ấy, thì cái phụ âm cuối thường là T or D. For example, wanted, wanted, started or started, started or started, needed, needed, and decided, decided. Ok. Tiếp theo, những phụ âm cuối là S, P, K, F, sh, ch, thì chúng ta sẽ đọc là T. For example, kissed, fixed, helped, looked, laughed, watched, watched. Đó. Và last one chúng ta sẽ có là những từ còn lại thì chúng ta sẽ đọc bật là âm D. Âm D này là nhiều nhất. Vậy còn lại mà có rất nhiều. Ok, for example, called, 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 cleaned, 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 offered, offered, damaged, sorry, damaged, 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 loved, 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 used, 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 followed, followed. Okay? And that's all. And goodbye.